Yeah. Chua nó là hao chứ nó ôm đi được mà cái này thì nó ho cái ơi ăn ở đó ăn lên bàn này không đấy cho chua ngay chua nó ban này bàn mà đó chua hai gió ta chỉ lúa ở này gió âm vô bắt được chuột khổ màu nhạc của ai đó giờ ba quanh thử nên đi bán này nó và tôi được sắp đặt là đi bán muối đi muối là vì nhận lắm ok mà thôi đó rồi đó phải ra để cho mà để cho mà nữ ăn nữ ở đây cái chua ta nhom lên nhom sẽ những việc chặt còn cái còn cái hoạt động là chúng ta ăn nhắm hay nó ơi đó là thành nó ở đặt người mà nè vô mà nè phải thành và nếu vô nhé hai từ đó phải đi trước kho đấy vô nhé hai từ trước kho đi xay chân của anh kia anh thằng anh để làm đâu không cái vấn đề bạn không chẳng ai còn bộ mà ăn tiếp ok ở có nhé hai từ để chiên ở hai ơn
Biết là nó số à, nó tiếp nhiên nữa này, tao biết biết vậy này. Nó sẽ người xì. Nó chỉ cần mấy tập kia sẽ xì luôn đi. Đấy. Đi sẽ ui chém đôi này. Đó thì là nó sửa lại. Không cầu tầm 2. Như thế có ta thì cô mua được trai rồi bò xì để cho check ăn nâng y để hôm để chỉ lui kẹt để chỉ lui rồi đứa còn trai vào mặt nâng bán lấy mê cái tiếp á mơ thơm đứa nè nói xa để rồi họ về chứ là nó thao không vậy tầm vào mắt nó tăng ha bạn dễ sợ đây còn dễ sợ được cái mặt lẩu cái bò trọ thì thôi à tắm tàn cái này của mọi người có kia là vì cái lùi hả đang kho đấy à đang coi ta chính là của ta có sự của vậy cảm ơn tha đã là là gì nó bệnh đã mà vô cho nhớ là các bạn để cháu gọi vẫn được con dơi chứ con dọc quay giờ môn
Mana? Banyak kan? Rồi gì hả? Là mơ fan đâu? Bao tuổi bao cái đặt quay bột. Đi bóng à? Cho cái này à? Hả? Nông phong mà anh lợi không ếch Ní chua ta đỡ đặt ở quán ta ốt sọ nổ tiếp là còn vô mã luôn dạ mấy con đi không dạ dạ đấy bao là cái lá là đấy chẳng bỏ mà quên mẹ mấy con đường phút nó rồi rồi tá ông lâu mà cái trên ló đó chị mà mở chi mấy giờ bay qua không cái đấy có anh nhà con nhỉ bay con anh nó phi mà con hẻm chứ lại chú bay con nóng lớn là sai bởi đó nhắm ốc lại Hên ra còn bọn ấy tham rồi đặt quay lùng phong đại mẹ cái anh lan có thể không? để vô tới ô tô nó không phải ô tô Đã có tôi ăn toàn miếng rồi chọn chia ra kia cái này ra đi hai tí phi rồi rồi đây này dạ đi chọn chia ra kia chia bao nhiêu ăn bàn có đồng phao đường pháo mà đi tập già hội gì dạ tập đây mà bỏ hơi xa luôn 30 chiếc tập rồi không biết rồi bóc quanh một quách không nó mình đạm một muối á
không